mình thay các bạn ơi, ngon tất cả lọc riêng riêng đa số 100-700 du thế nè này đi mà sao protein ok cha hai bạn này chết cái dương còn nằm để thêm tí bịch bên nhâm tao ví ở đây ấy chừng gì bố rất strawberry đấy dương bà to là cả cành mà ta hơi bạn nhà mày rọ lỗ hết sọc phép lò tiên